Xin chào tất cả các bạn, mình là Eric. Hôm nay trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta tìm hiểu về luồng chảy dữ liệu đối với thằng React nha. Cụ thể ở đây thì chúng ta có một từ chuyên nghiệp, đấy chính là từ data flow để minh họa về cái bài học của chúng ta. Trước tiên thì các bạn lưu ý cho mình một điều, đấy chính là đối với thằng React thì chúng ta có luồng chảy dữ liệu, đấy chính là từ top to bottom, tức là chúng ta sẽ chạy từ trên xuống dưới. Cụ thể ở đây thì chúng ta sẽ dùng quan hệ gọi là parent to child, tức là chúng ta sẽ gọi là sử dụng quan hệ cha và con. Nếu như là bạn nào dùng state cũng như là chúng ta dùng prop rồi thì các bạn sẽ nhớ một điều cho mình, đấy chính là đối với thằng React, luồng chảy dữ liệu của nó là từ trên xuống dưới nhá. Chúng ta không thể gọi là truyền dữ liệu từ thằng con lên thằng cha được, chúng ta bắt buộc phải truyền từ thằng cha xuống thằng con thông qua một biến đặc biệt có tên là prop. Thì ở đây thì cái việc mà chúng ta truyền dữ liệu qua thằng prop thì nó rất là đơn giản rồi. Trong video này thì mình muốn làm sáng tỏ cho các bạn một vấn đề, đấy chính là cách chúng ta phân biệt one way binding cũng như là chúng ta có một khái niệm nữa là two way binding. Thì chúng ta sẽ cùng nhau đi làm rõ hai vấn đề này. Thì đối với thằng React thì việc mà cái cơ chế nó gọi là truyền từ cha xuống con này các bạn này, thì nó đang tuân thủ theo một nguyên tắc, đấy chính là one way data binding. Còn ví dụ như là các bạn dùng thằng Angular ấy, thì chúng ta sẽ gọi là two way binding nha các bạn. Thì ở đây thì mình sẽ giúp các bạn làm sáng tỏ hai vấn đề trên. Trước tiên thì để bắt đầu video này thì các bạn sẽ mở cho mình cái thư mục doc này các bạn này. Các bạn sẽ copy cho mình cái phần lesson 4 nha. Các bạn sẽ copy cho mình bài 4 này. Tiếp theo nữa thì bên trong thư mục lesson các bạn sẽ paste vào đây cho mình. Thì đây chính là gọi là những cái file chúng ta chuẩn bị cho video này. Thì ở đây thì trong video này thì mình có sử dụng một chút CSS, thành ra là mình đã cài thêm một cái extension để giúp các bạn có thể gọi là chúng ta có thể code được cái file này. Thì để làm điều đấy thì ngay bên trong cái file node này các bạn này, ngay bên trong file node này các bạn sẽ copy cho mình câu lệnh này nhá. Chúng ta sẽ dùng câu lệnh npm install-exec. Các bạn sẽ cài đặt cho mình một cái package có tên gọi là SIS version là 1.54.5. Thì bản chất của vấn đề đây chính là chúng ta sẽ cài cái package này các bạn này để giúp các bạn có thể code được cái thằng SCSS. Thì ở đây thì sau khi mà các bạn cài đặt thành công ấy thì các bạn sẽ check cho mình cái file package.json nha. Thì ngay lập tức chúng ta sẽ có thêm cái dependency của chúng ta vào đây. Như vậy là về công cụ các bạn sẽ cần phải cài đặt thêm cho mình cái thư viện này để giúp code của chúng ta nó có thể chạy được. Sau khi các bạn đã cài đặt thành công thư viện này thì các bạn sẽ mở cho mình cái file app.jsx nha. Bên trong cái file này các bạn sẽ op cho mình cái phần lesson 3 nha. Đồng thời thì các bạn sẽ gọi cho mình cái thằng lesson 4 ở đây. Thì ngay lập tức thì nó sẽ import lên trên cùng này các bạn này. Như vậy là sau khi mà các bạn đã chuẩn bị công cụ rồi thì chúng ta sẽ chạy dự án của chúng ta lên. Thì nó sẽ ra được một cái form như thế này nha các bạn. Thì đây chính gọi là cái điều kiện kiên quyết khi các bạn bắt đầu thực hiện video này. Thì bây giờ sau khi mà các bạn đã chuẩn bị được công cụ rồi thì chúng ta sẽ đi làm quen đối với cái thằng two way binding trước. Lát nữa thì mình sẽ hướng dẫn các bạn về one way binding. Thì đối với việc mà các bạn nhìn thấy trên màn hình ấy, các bạn có thể copy cái đường link này các bạn này. Đây chính là cái đường link mà mình demo cho các bạn. Còn bạn nào muốn đọc rõ hơn về cái thằng two way binding của thằng Angular, các bạn có thể đọc ở đây. Các bạn lưu ý cho mình một điều nữa, đây chính là hiện tại mình sẽ giới thiệu về Angular 2, mình không nói về Angular JS nha, chúng ta sẽ nói về Angular 2 nha. Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ quay trở lại màn hình. Thì bản chất của thằng Angular hay là thằng React, tức là cách tư duy của nó là giống nhau thôi. Ở đây các bạn sẽ nhìn cho mình cái phần bên tay trái này các bạn này, thì đây chính là gọi là cấu trúc của một cái gọi là dự án làm bằng thằng Angular ấy. Trước tiên các bạn có thể thấy là cái file.css này chính là cái file mà giúp các bạn có thể gọi là tạo được giao diện của chúng ta nó màu mè, cũng như là chúng ta sẽ CSS cho nó đẹp ấy. Cái file HTML này chính là cái gọi là cái bộ khung của nó đấy các bạn. Thì ở đây thì đối với thằng Angular thì nó tách riêng cái việc mà các bạn code thằng JavaScript và cái thằng HTML riêng. Thì các bạn hình dung là cái file gọi là app.component.html và cái file.typescript ở đây này, thì hai file này chính là cái file component.jsx của chúng ta ấy. Thì đối với thằng React thì nó sẽ tương đương hai cục quả nợ này. Thì ở đây thì mình đã mở sẵn lên cái file HTML rồi. Mình sẽ giải thích một chút về cái thằng Angular này để cho nhiều bạn mà chưa học thằng Angular thì chúng ta sẽ hiểu nha. Thì trước tiên thì chưa vội giải thích ngay thì mình sẽ demo cho các bạn này. Các bạn có thể thấy ở đây thì mình đang có một cái chữ Eric này, và mỗi một lần mà mình gõ vào O input này thì ngay lập tức các bạn thấy là chúng ta nó sẽ thay đổi ở đây. Thì các bạn làm thằng React thì các bạn cũng biết được là chúng ta cũng làm được tương tự đúng không nào? Thì ở đây thì để làm được đối với thằng này, đối với thằng Angular thì nó sẽ có một vài khái niệm. Ví dụ các bạn nhìn cho mình cái file oInput này thì nó sẽ có một cái gọi là engine model đây các bạn này, nó sẽ có một cái biến đặt tên gọi là engine model. Thì đối với việc mà các bạn kiểm soát dữ liệu thì chúng ta sẽ khai một biến tên là engine model như thế này. Thì chúng ta khai nó tên là usename. Thứ nhất là các bạn lưu ý cho mình là đối với thằng input này chúng ta sẽ khai nó là usename ở đây. Tiếp theo nữa thì mỗi một lần mà các bạn nhấn vào cái gọi là cái phần tử ở đây các bạn này, các bạn sẽ thấy là cái phần text mình đang highlight ở đây, bản chất của vấn đề đấy chính là các bạn sẽ gọi nó ra ở đây. Đối với thằng Angular thì khác với thằng React ở chỗ đây chính là để gọi một biến ra ấy, các bạn sẽ dùng cho mình hai dấu ngoặc nhọn chứ không phải là một dấu nhá. Đối với thằng React thì chúng ta chỉ có một dấu thôi, còn đối với thằng Angular chúng ta sẽ có hai dấu.
Ở đây thì sau khi các bạn đã hình dung rằng là chúng ta có input này, các bạn khai một biến là username, thì mỗi một lần mà các bạn on chain ở đây thì ngay lập tức cái biến đấy do các bạn đã đặt tên gọi là engine model ở đây các bạn này, nó ngay lập tức nó sẽ ánh xạ xuống ở dưới cho các bạn. Các bạn hình dung đấy chính là lý do tại sao mà các bạn gõ ở đây. Ví dụ như rằng là mình gõ là Eric này, đấy, mình gõ là chữ Eric thì ngay lập tức thì mình đã có chữ Eric ở đây rồi. Tuy nhiên rằng là nếu mà các bạn chỉ khai biến ở phía frontend, tức rằng là chúng ta chỉ khai báo ở phần HTML thôi ấy, đôi khi rằng là các bạn muốn nhấn vào cái nút reset user này, các bạn muốn nhấn vào đây thì chúng ta sẽ cập nhật được biến này, thì bắt buộc chúng ta phải code cái gọi là cái logic của thằng JavaScript vào, đúng không nào? Thành ra rằng ở đây thì chúng ta khi mà các bạn nhấn vào cái hàm reset user, các bạn nhìn này, khi chúng ta nhấn vào cái hàm reset user ấy thì ngay lập tức các bạn sẽ thấy rằng là chúng ta sẽ set cái biến này có giá trị bằng rỗng các bạn này. Sau khi các bạn set giá trị này bằng rỗng thì nếu các bạn nhấn vào đây ngay lập tức thì nó sẽ mất, đúng không nào? Như vậy rằng là đây là việc các bạn xử lý ở phía HTML thôi, thì các bạn thấy rằng là chúng ta từ HTML mà các bạn có thể thay đổi được giao diện, thì đây chính là một cách các bạn này, đây chính là một chiều nha. Chiều thứ hai, các bạn có thể thấy rằng là tại sao khi chúng ta vào giao diện ấy, khi các bạn vào giao diện này, các bạn sẽ nhìn cho mình này, mình sẽ refresh lại cho các bạn xem nha. Ở đây thì mình sẽ refresh lại này. Khi các bạn mới vào cái giao diện của chúng ta thì ngay lập tức các bạn sẽ thấy rằng là giá trị khởi tạo của biến username của chúng ta, đây chính là Eric. Ở đây thì khi mình F5 nó phụ thuộc vào tốc độ internet của mình, nếu các bạn, thành ra rằng là nó bắt đầu cài lại module cũng như rằng là mọi thứ thì nó hơi lâu một chút, các bạn thông cảm nha. Ở đây thì mình sẽ mở thêm cái file gọi là TypeScript của chúng ta, các bạn sẽ nhìn cho mình này. Đây. Thì đây chính là việc mà các bạn khai báo một component đối với thằng Angular. Các bạn để ý cho mình rằng là mặc định nó có chữ Eric ở đây này. Nếu như rằng là bên trong cái component này chúng ta cũng đặt một cái biến tên là username. Các bạn lưu ý rằng là chúng ta cố tình đặt là username nha, chứ không phải rằng là các bạn đặt là abcxyz đâu. Thì ví dụ ở đây thì mình sẽ thay cho nó bằng Eric hỏi dân IT, hỏi dân IT. Mình sẽ thêm nó này, hỏi dân IT và mình nhấn Ctrl S cho nó lưu lại các bạn này. Thì ngay lập tức các bạn thấy rằng là mình đang thay đổi code của thằng JavaScript và giao diện của chúng ta thay đổi theo này. Thì đây chính là cách thứ hai nha, tức rằng là các bạn nhìn thấy rằng là hai cách để các bạn có thể thay đổi giao diện. Một rằng là các bạn có thể xuất phát từ phía thằng HTML này, các bạn thay đổi được giao diện của chúng ta này. Hai rằng là các bạn có thể xuất phát từ cái thằng JavaScript, chúng ta thay đổi luôn giao diện. Như vậy rằng là chúng ta hai chiều, đúng không nào? HTML và JavaScript chúng ta thay đổi được. Ở đây thì mình đã làm thêm cho các bạn một cái nút, đấy chính là cái nút check data. Tại sao mà chúng ta lại cần cái nút check data này? Đây chính là khi mà các bạn thay đổi cái thằng HTML này, đối với việc mà các bạn dùng two-way binding ấy, thì thằng HTML nó sẽ thay đổi trực tiếp giá trị của biến nằm bên trong thằng JavaScript luôn. Các bạn hình dung rằng là việc mà chúng ta thay đổi ở đây ấy, thì chúng ta sẽ là quan hệ hai chiều. Ở đây thì mình đã nốt lại cho các bạn rồi này. Thứ nhất rằng là các bạn có thể từ view các bạn update model, cụ thể hơn rằng là chúng ta sẽ update cái file JavaScript, hay gọi là đối với thằng Angular chúng ta sẽ dùng TypeScript, hoặc rằng là các bạn từ model thì chúng ta sẽ xuất phát từ thằng TypeScript, các bạn sẽ update view HTML, đúng không nào? Cụ thể ở đây thì mình sẽ quay lại này các bạn này. Thì các bạn thấy rằng là chúng ta có cái biến này. Cái biến này có phải rằng là giá trị nó bằng như thế này không? Trong khi rằng là bên phía HTML các bạn này, các bạn thấy rằng là chúng ta đang gọi nó ra ở đây các bạn này, chúng ta đang gọi nó ngay ở cái gọi là ngay ở biến này, chúng ta đang gọi nó ở đây. Thì đây chính là quan hệ binding hai chiều. Ví dụ như rằng là thay vì cái chữ gọi là hỏi dân IT mình xóa đi các bạn này, các bạn có thể thấy rằng là mình đang thao tác ở HTML. Tuy nhiên rằng là nếu mình nhấn vào cái nút check data, các bạn sẽ nhìn cho mình này. Ngay lập tức các bạn sẽ thấy rằng là mình đã lấy ra được một biến gọi là username bằng Eric. Các bạn lưu ý cho mình một điều, đấy chính là cái nút check data của mình đang gọi từ cái hàm check data. Và cái hàm này mình đang viết bên trong thằng TypeScript các bạn này. Các bạn thấy rằng là đây chính là data bên trong component. Các bạn từ view này, từ HTML, các bạn thay đổi được giao diện, đồng thời các bạn update được thằng TypeScript. Thì đây chính là quan hệ hai chiều khi mà các bạn làm việc đối với cái thằng Angular nha. Thì ở đây thì mình sẽ kéo ra một chút các bạn này. Đây, để in ra cái alert thì mình đang gọi tới biến this.usename, và cái biến usename này các bạn khai báo bên trong component. Ok chưa nào? Thì ở đây thì mình đã nốt lại cho các bạn rồi, cho các bạn dễ hình dung thôi. Thì đây chính là quan hệ hai chiều khi mà các bạn làm việc đối với thằng Angular. Đối với thằng React thì chúng ta không có quan hệ hai chiều nha các bạn, nó chỉ có quan hệ một chiều thôi. Tức rằng là các bạn không thể từ giao diện các bạn không thể cập nhật được. Tức rằng là các bạn không thể từ giao diện mà các bạn update được model. Tức rằng là các bạn không thể từ HTML chúng ta cập nhật được một biến nằm bên trong thằng JavaScript, đúng không nào? Đối với thằng React thì các bạn chỉ dùng được một chiều thôi. Đây chính là từ cái state, tức rằng là chúng ta từ bên trong cái phần model này các bạn update lại view. Thì đây chính gọi là cái quy luật của thằng React nha. Cụ thể hơn thì bây giờ thì mình sẽ minh họa cho các bạn thấy này. Đối với component của chúng ta hiện tại trên màn hình thì mình chưa dùng một cái gọi là data binding, hay rằng là các bạn chưa sử dụng gì thằng React cả. Chẳng qua rằng ở đây thì khi mình gõ như thế này các bạn này, các bạn thấy rằng là dữ liệu của chúng ta nó vẫn thay đổi. Lý do nó thay đổi bởi vì rằng là nó chỉ là O input bình thường thôi. Tuy nhiên rằng bây giờ mình sẽ quay trở lại code của chúng ta nha. Bên trong thằng login form này, hiện tại thì mình đã định nghĩa cho nó sẵn cái state rồi. Thì đối với từng cái thằng email này thì mình sẽ cho nó một cái gọi là mình sẽ lấy giá trị nha. Bây giờ thì mình sẽ dựa vào thằng React các bạn này, mình sẽ cho nó giá trị là thằng email.
Đồng thời thì mình sẽ cho nó một cái hàm on-chain của chúng ta. Đây, thì mình sẽ cho nó một cái hàm on-chain của chúng ta có một biến event đi. Và ngay tại đây thì mình sẽ gọi là set email, chúng ta sẽ gọi từ cái hàm này event này, event.target.value xong. Thì đây gọi là mình làm với thằng email. Tương tự thì mình sẽ copy thằng này nha các bạn, mình sẽ copy và chúng ta sẽ làm cho cái gọi là chúng ta sẽ làm cho thằng password của chúng ta luôn. Giá trị của chúng ta chính là thằng password này. Ở đây thì mình sẽ cho giá trị của nó là thằng password, đồng thời thì cái hàm của mình thì mình sẽ cho nó gọi là set password nha các bạn. Xong. Sau khi mà các bạn đã làm như thế này rồi ấy, thì mình sẽ quay trở lại giao diện của chúng ta. Dĩ nhiên rằng là khi các bạn gõ như thế này thì các bạn sẽ thấy rằng là chúng ta không có gì thay đổi cả. Tuy nhiên rằng là nếu mà các bạn nhấn cho mình nút login các bạn này, ngay lập tức các bạn sẽ thấy rằng là chúng ta có một cái gọi là click submit như thế này. Lý do chúng ta có như vậy bởi vì rằng là mình đã viết sẵn cho các bạn cái hàm on click rồi. Đồng thời thì nếu mà các bạn mở cho mình tab Consider Log, các bạn sẽ thấy rằng là chúng ta đã lấy được cái email và thằng password này. Ví dụ ở đây thì mình sẽ cho nó gọi là hỏi dân IT@gmail.com này, @gmail.com. Mật khẩu của mình đây chính là 123456 chẳng hạn, và mình nhấn nút login. Ngay lập tức các bạn sẽ thấy rằng là chúng ta lấy được cái email và cái password ở đây rồi. Thì nhiều bạn sẽ thắc mắc với mình rằng là cái gọi là one way binding, tại sao mà khi chúng ta thay đổi giao diện như thế này thì các bạn đang cảm nhận rằng đây cũng là two way binding chứ không phải rằng là chúng ta gọi là quan hệ một chiều, đúng không nào? Chúng ta là quan hệ hai chiều. Các bạn sẽ cảm nhận rằng là chúng ta vừa đổi giao diện một cái, và khi các bạn nhấn nút login này, có phải rằng là các bạn thấy rằng là cái biến này chúng ta lưu bên trong component, tức rằng là chúng ta lưu bên trong thằng JavaScript nó cũng thay đổi theo. Tuy nhiên rằng là sự thật đối với thằng React chúng ta chỉ một chiều thôi. Các bạn để ý cho mình rằng là đối với những cái biến này các bạn này, giá trị của nó đang phụ thuộc vào thằng React các bạn này. Bản chất của cái việc mà các bạn nhìn thấy trên màn hình ấy, đấy chính rằng là việc chúng ta thay đổi của biến password này, hay rằng là việc mà các bạn thay đổi của biến email này. Và để thay đổi được nó, các bạn sẽ thấy rằng là chúng ta đã gọi qua hàm onChain này. Và việc các bạn mỗi một lần mà các bạn gọi từ cái hàm set state của thằng React thì ngay lập tức có phải rằng là những cái biến này nó được cập nhật không? Thì đối với thằng React thì việc mà các bạn gõ ở đây các bạn này, việc mà mỗi một lần các bạn gõ ký tự ở đây ấy, thì nó sẽ làm theo trình tự. Thứ nhất rằng là nó sẽ gọi vào thằng React. Ngay lập tức cái hàm này nó sẽ được gọi các bạn này. Ví dụ như là các bạn gọi chữ A thì ngay lập tức nó sẽ set cái email của chúng ta gọi là có giá trị là chữ A, đúng không nào? Nó sẽ cập nhật cho biến giá trị này của chúng ta. Như vậy rằng là ngay lập tức các bạn sẽ thấy rằng là chữ A nó sẽ hiện trên màn hình. Như vậy các bạn có thể hình dung được rằng là đối với thằng React ấy, mỗi một lần mà các bạn thay đổi một ký tự hay rằng là người dùng tương tác trên giao diện thì nó sẽ gọi tới thằng state của thằng React. Thằng state này nó sẽ control, và thằng state này nó nằm bên trong phần model của chúng ta, tức rằng là bên trong cái khối code JavaScript ấy. Thì khi mà các bạn cập nhật state có phải rằng là chúng ta sẽ update lại giao diện không? Thì như vậy rằng là người dùng sẽ thấy được sự thay đổi. Như vậy các bạn có thể thấy rằng là khi các bạn thao tác với giao diện của người dùng thì khác với thằng Angular. Thằng Angular các bạn có thể từ HTML các bạn có thể thay đổi được thằng model. Tuy nhiên rằng là bản chất mọi thứ chúng ta thao tác đối với thằng React để chính rằng là các bạn đang thao tác trực tiếp đối với state của nó, hay nói nôm na rằng là các bạn chỉ thao tác với thằng này thôi này. Thằng giao diện của chúng ta nó chỉ hiển thị thôi, và các bạn không thể từ giao diện chúng ta có thể cập nhật được bọn này. Điều này là không thể nha các bạn. Mọi thứ của chúng ta làm đều là do cái thằng model state của thằng React làm nha. Thì như vậy rằng là trong video này mình hy vọng rằng là mình đã giúp các bạn phân biệt hai khái niệm gọi là one way binding và two way binding. Thì ở đây thì trong cái bài học này các bạn gọi là nếu bạn nào mà chưa hiểu rõ cũng như rằng là các bạn vẫn còn thấy mơ hồ thì các bạn cứ cho qua đi. Bởi vì rằng là những cái khái niệm này sau này khi mà các bạn đã hiểu rõ hơn thằng React, các bạn cảm nhận được nó thì các bạn sẽ thấy rằng là dễ dàng hơn rất là nhiều. Còn ở đây thì mình chỉ muốn giới thiệu với các bạn thôi, ok chưa nào? Thì trong quá trình thực hiện video này, nếu như rằng các bạn có đề gì vướng mắc cũng như rằng các bạn có bất cứ câu hỏi gì thì các bạn đừng ngần ngại cho comment ở dưới video để cho mình biết, để mình có thể hỗ trợ các bạn nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Đặc biệt cảm ơn những bạn nào đã mua cho mình ly cà phê, và hẹn gặp lại các bạn tại các video tiếp theo.